Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ một món ăn chay vô cùng hấp dẫn, giàu dinh dưỡng và rất tốt cho sức khỏe. Đó chính là món nấm kho nồi đất. Đây là một món ăn chay đậm đà, bắt vị, ngon không kém gì món mặn. Mỗi lần nhà mình làm món kho này, cả nhà đều đánh sạch nồi cơm lúc nào không hay. Món ăn vừa nhẹ bụng, ngon miệng lại cực kỳ dễ làm. Các bạn cùng mình vào bếp thực hiện ngay nha. Hôm nay mình sử dụng nấm lọc nhung và nấm hương. Nấm lọc nhung này rất ngon. Vỏ ngoài đặc trưng với mũ nấm màu nâu, mịn màng như lớp nhung trên gặt hươu nên mới có tên gọi như vậy đó các bạn. Mình dùng ở đây là 50g nấm lọc nhung khô ngâm nở. Sau khi nấm ngâm được nở mềm, mình xả rửa thật là sạch với 3 đến 4 lần nước để loại bỏ hoàn toàn phần nước màu vàng nha các bạn. Xả đến khi nào nước trong lại là được. Với nấm hương thì mình cắt nhỏ phần cuống, giữ nguyên mũ nấm để kho cho ngon. Mình dùng thêm một ít nấm tuyết. Nấm tuyết ngâm nở nhìn mỏng manh nhưng ăn rất dai giòn. Nấm nở xong thì mình xé thành những miếng vừa ăn như thế này. Chuẩn bị thêm 150g cà rốt cắt lát. Phần gia vị tàu hương thì mình dùng 2 củ tỏi nhỏ và một nhánh gừng nhỏ. Mình thái lát mỏng ra như thế này. Bạn nào ăn thuần chay thì có thể thay thế bằng hành bơ rô nha. Mình dùng một tép hành lá. Phần đầu thì băm nhỏ, phần lá các bạn cắt nhuyễn ra để lát nữa mình nêm ha. Ngoài ra mình chuẩn bị là 300g đậu hũ miếng đã chiên sẵn. Các bạn cũng có thể mua đậu trắng về rồi tự chiên hoặc là dùng bất kỳ loại đậu nào mình thích đều được nha. Cho một ít dầu ăn vào chảo khoảng 1 muỗng canh đó các bạn. Chờ cho dầu nóng lên thì mình cho tỏi và gừng vào, phi thơm. Khi nghe tỏi gừng đã dậy mùi thơm rồi thì mình trút hết nấm lọc nhung và nấm hương vào xào. Khác với nấm rơm hay là nấm kim châm dễ mềm nhũn thì nấm lọc nhung có độ dai giòn sần sật rất là rõ. Khi kho lâu trong nồi đất, nấm vẫn giữ được hình dáng và dai giòn ăn rất là thích miệng. Hơn nữa loại nấm này có vị ngọt tự nhiên, đậm đà, giúp nước kho có độ ngọt sâu mà không cần dùng nhiều bột ngọt hay là hạt nêm. Tiếp đến thì mình cho nấm tuyết và cà rốt vào luôn. Đảo đều tay khoảng 2 phút thì mình cho đậu hũ chiên vào. Lúc này mình châm thêm 100ml nước dừa và 200ml nước lọc. Tiếp theo mình nêm nếm gia vị vào gồm có 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương. Trộn đều tất cả lên. Hạ lửa vừa và nấu để nấm và đậu hũ cùng thấm gia vị nha các bạn. Trong lúc chờ đợi thì mình pha 2 muỗng cà phê bột năng với nửa chén nước rồi khuấy tan. Khi hỗn hợp trong chảo sôi được khoảng 3 phút thì mình đổ phần nước bột năng vừa pha vào và mình đảo đều lên ha. Tiếp tục nấu đến khi thấy phần nước sốt sánh lại thì mình tắt bếp là được rồi. Bây giờ mình chuyển toàn bộ phần nấm và đậu hũ qua nồi đất để tiếp tục kho. Các bạn nhớ là mình vét hết phần nước sốt trong chảo vào luôn nha. Rắc thêm một chút xíu tiêu và hành lá lên bề mặt cho thơm ha. Đặt nồi nấm lên bếp rim với lửa nhỏ liu riu khoảng 5 phút rồi mình dọn ra bàn ăn nóng. Hoặc các bạn cũng có thể để nồi trên bếp mình đun liu riu trong suốt bữa ăn để giữ độ nóng sốt đều rất là ngon nha các bạn. Quá trình thực hiện món nấm kho nồi đất của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình cùng thưởng thức. Món này ăn kèm với cơm nóng là đúng điệu nhất luôn. Mùi thơm đặc trưng của nấm quyện cùng vị đậm đà của nước tương tỏa lên rất là thơm. Gắp thử một miếng nấm lọc nhung, mình cảm nhận ngay được độ giòn sần sật vô cùng thích miệng. Nấm tuyết thì mềm mại, mọng nước nhưng vẫn giữ được độ giòn sừng sực. Vị nước sốt ngọt thanh thấm sâu vào từng thớ nấm. Từ nấm lọc nhung, nấm hương cho đến nấm tuyết đều vô cùng đậm đà. Đặc biệt, phần đậu hũ chiên xốp ngấm gia vị cực kỳ vừa vặn. Các bạn cũng đừng quên kẹp thêm một miếng cà rốt mềm ngọt để cân bằng lại hương vị nha. Xới một bát cơm trắng nóng hổi, rưới thêm chút nước tương sóng sánh lên trên. Vị ngọt tự nhiên của nấm hòa quyện cùng hạt cơm dẻo thơm, một món ăn thanh đạm nhưng lại bắt vị vô cùng. Các bạn hãy vào bếp làm ngay món này để đổi vị cho gia đình vào dịp cuối tuần nha. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.
Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Mình xin chia sẻ với các bạn cách xào mướp. Điều cần tránh đầu tiên là tuyệt đối không xào trực tiếp trong dầu nóng. Tiếp theo là làm sao để mướp giữ được màu xanh mướt, không bị thâm, giữ được độ ngọt, chất dinh dưỡng, độ giòn cũng như là không bị ra nước. Mình mời các bạn theo dõi cách mình làm nha. Trước khi thực hiện thì mình mời các bạn xem thành phần nguyên liệu đơn giản để tiện chuẩn bị ha. Các bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Hành lá thì mình cắt nhỏ ra. Món này có hành lá sẽ rất là thơm nha các bạn. Ớt thì mình cắt khoanh khoảng 3 trái nhỏ. Cắt thêm một củ hành và 2 tép tỏi nữa nha. Cho vô máy xay nhuyễn. Không xay thì mình băm nhỏ ra cũng được hết các bạn. Đây là nấm đùi gà. Mình cắt nấm thành khoanh, dày khoảng 1 cm như thế này. Các bạn có thể cắt dọc cũng được, tùy theo ý thích nha. Và các bạn có thể thay nấm đùi gà bằng các loại nấm khác cũng rất là ngon nha. Nhưng nhớ là thời gian cho nấm chín thì có thể thay đổi tùy theo từng loại nấm nha các bạn. Mướp ở đây thì mình sử dụng mướp hương. Bạn chịu khó dùng dao cạo cái phần vỏ xanh ở bên ngoài. Nếu mướp trái lớn hơn thì bạn có thể bào thật là mỏng phần vỏ xanh ha. Đừng bào sâu quá vào phần thịt mướp sẽ mất đi độ giòn đó các bạn. Và khi mình xào mướp nó dễ bị nhũng không ngon nha. Xong rồi mình cho mướp qua rửa trong thau nước có pha một chút muối. Xong rồi các bạn rửa lại một lần nữa thật là sạch ha. Bây giờ thì mình cắt mướp ra thành khoanh, độ dày khoảng 2 cm. Các bạn có thể cắt khoanh xéo hay là chẻ dọc tùy theo ý thích của các bạn nha. Tất cả nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong. Trước khi xào thì mình sẽ hấp phần mướp này nha các bạn. Cho vào mướp 1 muỗng canh dầu ăn. Xóc đều lên. Tiếp theo thì mình cho mướp vào xửng hấp. Đậy nắp lại. Các bạn hấp trong 3 phút tính từ khi nước sôi ha. Lưu ý là đừng hấp quá lâu mướp sẽ bị nhão không ngon nha. Làm theo cách này á, mướp chín nhưng không bị ra nước. Nhờ vậy mà mướp vẫn giữ được độ giòn, độ ngọt, đồng thời giữ được màu tươi xanh vốn có của mướp đó các bạn. Mướp không bị thâm nè và nhão khi mà mình xào trực tiếp trong chảo dầu nóng như là cách xào truyền thống. Đúng 3 phút rồi, mình tắt bếp, nhấc ra khỏi nồi hấp nha. Tiếp theo thì mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi vào phi lên cho thơm nè. Kế đến thì mình cho ớt thì tùy thích nha các bạn. Tiếp tục mình cho nấm vào xào đều lên. Thêm vào 2 muỗng canh nước nữa. Mình xào trong từ 2 đến 3 phút, nấm vừa chín tới là được nha. Sau đó các bạn hạ lửa thật nhỏ và mình nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng cà phê hạt nêm chai, 1 muỗng cà phê đường. Và mình cho hết phần mướp đã hấp vào, đảo đều lên cho mướp thấm gia vị, rồi mình tắt bếp ha. Sau cùng thì mình cho hành lá và tiêu cho thơm nữa nè. Rất nhanh luôn các bạn. Chỉ trong 15 phút mình đã hoàn thành xong món mướp xào nấm rất ngon cho bữa cơm gia đình. Đây là một trong những món xào hấp dẫn để đổi vị cho bữa cơm hàng ngày. Mình dùng với cơm rất là ngon và dễ ăn. Khi ăn thì các bạn có thể chấm thêm một chút nước tương cho đậm đà nè. Nấm rất giòn, ngọt, mướp vẫn giữ được màu xanh, không ra nước, ngọt và giòn sần sật khi ăn, rất thích luôn các bạn. Vì thế nên ăn nhiều mà không hề ngán luôn. Tuy là món chay nhưng vẫn đầy đủ chất dinh dưỡng, chất đạm, chất xơ, rất tốt cho sức khỏe đó. Các bạn hãy thử xào mướp theo cách của mình, bảo đảm ăn không hề bị ngán. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng nha.